chào các bạn, và hôm nay mình sẽ bay từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh với tàu bay Airbus A330-200 của Vietnam Airlines. Hôm nay mình quyết định đi xe buýt ra sân bay. Lý do đó là vì giá rẻ và thời gian đi ra sân bay cũng không nhiều hơn so với đi taxi là mấy. Mặc dù đây là chuyến bay nội địa nhưng vì tới sân bay quá sớm nên mình quyết định đi bộ lên tầng 4 của nhà ga quốc tế để ngắm máy bay. Đây là một địa điểm lý tưởng dành cho những người ở thủ đô có sở thích ngắm máy bay bởi các bạn có thể lên đây kể cả khi không bay quốc tế. Nói một chút về máy bay Airbus A330 nhé. Dòng máy bay thân rộng này có chuyến bay đầu tiên vào tháng 11 năm 1992. Từ đó cho đến cuối tháng 6 năm 2019 đã có 1.456 chiếc được sản xuất. Hiện tại, Turkish Airlines là hãng hàng không khai thác dòng máy bay này với số lượng cao nhất là 57 chiếc. Bây giờ thì đã đến giờ để làm thủ tục. Mình xuống tầng 1 của ga T2 để đi chuyến xe buýt miễn phí về lại ga nội địa. Vì chuyến bay của mình được khai thác bằng tàu bay Airbus A330 duy nhất còn lại của Vietnam Airlines, mình quyết định nâng hạng vé bằng ứng dụng Option Town để lần đầu tiên và cũng có thể là duy nhất trải nghiệm hạng thương gia của tàu bay này. Việc nâng hạng qua Option Town có rất nhiều lợi ích. Đầu tiên là tổng chi phí sẽ rẻ hơn nhiều so với một vé hạng thương gia được mua thẳng trên trang web của hãng. Ngoài ra, khách nâng hạng qua Option Town được xếp hàng ở quầy ưu tiên lên máy bay, kiểm tra an ninh và được hưởng dịch vụ của một hành khách hạng thương gia trên máy bay. Nhược điểm của Option Town là bạn phải xếp hàng làm thủ tục ở quầy hạng phổ thông và không được vào phòng chờ trừ phi bạn có thẻ vàng, bạch kim hoặc trả thêm tiền. Vì đã dành phần lớn thời gian để ngắm máy bay ở nhà ga T2 nên thời gian lên máy bay cũng đã đến rồi. Mình khá là hồi hộp bởi vì lần cuối cùng mình bay Airbus A330 là vào tháng 2 năm 2016. Điều này có nghĩa là hơn 3 năm sau, vào năm 2019, mình mới có dịp trải nghiệm loại tàu bay này lần cuối. Chuyến bay ngày hôm nay khá là kín chỗ và số đăng bạ của chiếc A330 duy nhất còn hoạt động trong đội bay là VN A381. Tàu bay này có 24 ghế hạng thương gia được sắp xếp theo cấu hình 222 và 256 ghế hạng phổ thông được sắp xếp theo cấu hình 242. Ghế của mình là 2K, tại mỗi ghế ngồi ở hạng thương gia đều có đèn đọc sách, ổ cắm điện, USB và tai nghe. Phía trước ghế ngồi là chỗ để treo áo khoác và ngăn đựng tạp chí, tờ hướng dẫn an toàn bay và túi nôn. Điều đặc biệt ở hàng ghế nơi mình đang ngồi đó là hành khách sẽ được tiếp xúc tới 3 cửa sổ trên máy bay. Trước khi máy bay được xe kéo ra để lăn trên đường băng, hành khách hạng thương gia được phục vụ nước cam hoặc nước táo đóng hộp. Ngoài ra, chăn cũng được phát.
Chuyến bay ngày hôm nay cất cánh muộn khoảng 15 phút so với dự kiến. Việc máy bay bay gần thành phố hơn và bầu trời quang đãng đã tạo điều kiện cho những hành khách ngồi bên phải máy bay có thể ngắm nhìn sông Hồng, Hồ Tây, cũng như là một số công trình ở Hà Nội như cầu Nhật Tân, cầu Đông Trù hay cầu Long Biên khá là rõ ràng. Khoảng 20 phút sau khi cất cánh, tiếp viên đến chỗ ngồi của mình và trải khăn ra bàn để chuẩn bị phục vụ bữa ăn. Vì chuyến bay này vào khung giờ buổi chiều nên hành khách hạng thương gia và phổ thông sẽ không được phục vụ một suất ăn đầy đủ. Và đây là suất ăn của mình. Nhìn từ bề ngoài, món chính là bánh mì khá là giống với món ở trong vlog bay số 6. Khi đó, mình cũng đi hạng thương gia của Vietnam Airlines. Mình đánh giá cao suất này hơn bởi vì ngoài độ giòn phù hợp, phần nhân của bánh mì gồm có xúc xích và bơ đã cải thiện được hương vị của một suất ăn nhẹ, giúp cho hành khách ăn cảm thấy đã hơn. Sau khi ăn xong, mình thử các chế độ khác nhau của ghế hạng thương gia. Một điểm cộng cho chiếc Airbus A330 này là nút bấm vẫn còn rất là nhạy, chỉ cần ấn nhẹ là ghế đã chuyển động rồi. Mình đã thử cả hai chế độ Relax Mode và Bed Mode trên máy bay này. Mặc dù chế độ Bed Mode không ngả phẳng 180 độ như những máy bay thân rộng hiện đại hơn, độ ngả này cũng đủ để hành khách thoải mái hơn trên những chuyến bay từng đi tới Úc, Nga, Nhật Bản hay Hàn Quốc. Và còn gì tuyệt vời hơn khi hệ thống giải trí cá nhân IFE cũng hoạt động. Có một sự thật thú vị là đây là lần đầu tiên mình sử dụng IFE trên máy bay Airbus A330 của Vietnam Airlines. Mặc dù là giao diện đã cũ nhưng màn hình khá là nhạy. Ngoài ra, hệ thống IFE trên máy bay này cũng có rất nhiều phim đến từ một vài quốc gia, một số bài hát, một vài trò chơi và bản đồ hiển thị hành trình và thông tin chuyến bay. Sau khoảng hơn 1 tiếng rưỡi, máy bay đã chuẩn bị trong quá trình hạ độ cao xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Ngoài trời lúc này mây đã dày hơn, báo hiệu cho một hành trình bay vài vòng trên trời để đợi bão tan.
Và sau khoảng hơn 1 tiếng bay vòng, khi máy bay đã bay thêm khoảng gần 600 km so với dự kiến, chuyến bay Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh cuối cùng được khai thác bởi Airbus A330 của Vietnam Airlines đã bắt đầu hạ độ cao để hạ cánh. Khi máy bay hạ cánh, trời đã tạnh mưa và mình đi xe buýt riêng vào nhà ga nội địa. Kết thúc chuyến bay với Airbus A330 của Vietnam Airlines. Cảm ơn các bạn đã xem và đừng quên subscribe để đón xem các trải nghiệm sắp tới.